người Việt Nam tổ chức với nhau thôi, không phải chùa gì hết. Muốn tới đây chiêm bái xá lợi. And then so this was the first stop. Like 50 plus of them came, hơn 50 người đến, and to pay respect to the Shariras, để chiêm bái xá lợi. And then they moved on to maybe 9 more temples. Như họ tiếp tục họ đi viếng thăm 9 cái chùa khác nữa. That's the Vietnamese tradition. They arrange for a tour to visit 10 temples. Họ tổ chức đi viếng 10 cái chùa. Why 10 temples? Tại sao 10 cái chùa? Anyone knows why is it? Why? You need to translate into Chinese. Okay. You can pick up the just her. Oh, okay. All right. The other ones can understand English. Oh, okay. All right. Does anyone know why the 10 temples? Tại sao người Việt Nam đi 10 chùa? Thì quên Phước rồi. I forgot completely. Tại sao họ đã chọn đi 10 chùa? No one knows? Không ai biết hả? Oh my God. Những ngồi nó xịn cái này, chùa này không ai biết gì hết đó. Okay. So anyway, and later on, but there's also another person who requested to visit the Shiras as well. Là có một người thỉnh muốn tới chiêm bái xá lợi, right? So we don't want to say her name because it's celebrity. So we don't want to be known as taking advantage of celebrities. It's not Richard Gere, by the way. Richard Gere hangs around Tibetans. Lát nữa có một người nổi tiếng lắm tới nữa mà thầy nhóm nói tên, tại nói tên là mình lợi dụng người ta. Để không phải ông Richard Gere đâu. Richard Gere là ông chỉ đi người Tây Tạng thôi, ông đi người ấy đâu go. Richard Gere doesn't go for Chinese, by the way. He goes to the big times, the Tibetans. All right. I'll give you a brief Dharma talk. Nói teach pháp cho quý vị nghe. Some times ago, a long time ago, từ xưa, there was a wood gatherer who came to the forest with his son to gather woods. Hồi xưa có một cái ông tiều phu tới cái rừng để mà lượm củi với người con. So and they finished by the evening, chiều chạng vàng là họ làm xong. And they came back, đi ngang, đi về. And they stopped by a cemetery to take a break. Thì mệt quá thì họ ngừng lại để nghỉ địa để mình nghỉ một tí. And so they unhooked the two oxen. Họ thả hai con bò đực. Back then they use oxen to carry heavy stuff in India, bên Ấn Độ đó. Hồi xưa họ dùng bò để mà đẩy mấy cái kéo mấy cái xe. And so the two oxen wandered by themselves to get some grass. Hai con bò nó tà đi để kiếm cỏ ăn. And the father and the son was taking a break, and they didn't realize that the oxen kept on going and disappeared. Hai cha con nó nghĩ cái mệt quá mà quên phức hai con bò nó biến đâu mất. Okay, so the dad told the son, cái ông cha mới nói với người con, he said, son, why don't you stay here and keep an eye on the cart. Nói là ông trai nói đứa con, cha nói đứa con, bây giờ con ở lại con canh cái cổ cái gỗ ở trong cái xe này. The cart has all these wood, firewood that they gather. Trong cái xe đầy là gỗ mà đốt. Thành người con ở lại coi. And the father would chase after, look around for the oxen to find them. And lo and behold, he kept on walking, and he walked. He reached the city. Thì ông cha đi kiếm hai con bò đực đó. Thì
mới kiếm kiếm hoài, cái cuối cùng tới cái thành phố thì found them. Okay, mới thấy được con bò. So he brought them back, mới đem hai con bò để về lại. And it turns out the boy, he's a teenager, đứa trẻ có 10 mấy tuổi thôi, còn nhỏ. He was getting dark, lúc nó tối rồi, and so he got a little bit frightened, hơi sợ, hơi khớp. And so he hid underneath the cart, and núp ở dưới cái xe bò đó. At dark in the cemetery, I don't know about you, I don't know if you didn't know this thing. Biết quý vị biết chuyện này, nghĩa địa nó toàn là quỷ không. There are lots of ghosts and demons in the cemetery. See, she knows already, right? Yeah. The Westerners, they don't realize it. The Westerners here, they feel the cemeteries are nice places because it's like the landscape and so on. No, cemeteries are full of ghosts and demons. Người Tây phương biết cho nó, cái nghĩa địa nó toàn là ma quỷ không. And at dark, when it's dark, that's when they go out and have a party. Thì buổi tối nó mới ra, nó mới vui chơi với nhau. Okay. So two of the ghosts saw the boy, said, "Ooh, good meal." Cái hai con quỷ đó mới thấy, thằng quỷ mà thấy thằng nhóc đó núp dưới xe, nói, tối nay có đồ ăn. And they came over and nó hù nhỏ một cái. And the boy was so frightened, thằng nhỏ nó sợ quá, nó hú thằng nhỏ nó sợ quá. And it turns out this boy here is no ordinary boy. Cái con nít này không phải con nít tầm thường đâu. His dad is Buddhist. Cha nó là người Phật tử. So he's taught his son to recite the Buddha's name. Anh dạy đứa con chuyên môn niệm Phật. So the boy, even though he's under the cart, he's reciting Buddha's name. Mặc dù từng con nít đó, thằng nhóc đó nó ngồi dưới xe, nó sợ như để nó đang niệm Phật. And so when the ghost scared him, khi hai con quỷ tới nó hù nó này, he said, Nam mô Buddha, là thét ra, Nam mô Phật. And two ghosts were so frightened. Hai đứa con quỷ nghe cái âm thanh Phật một cái nó sợ vậy. Okay. Just the sound of the Buddha's name, the two ghosts were so frightened. Nghe cái tiếng, nghe cái âm thanh, nghe cái hồng nhân của Phật, nó keep and they woke up, hai con nó tỉnh giấc, and they decided that they should protect the boy. Mà họ quyết định, hai con quỷ nó quyết định là nó bảo vệ cái đứa con nít này. Allison, do you get that? Yeah. You have to teach her how to recite the Buddha's name. Thấy không? Ngày nó có đứa con nít phải dạy nó con nít nó niệm Phật. And not only did they protect the boy, không phải nó riêng nó bảo vệ đứa con nít không. One of them would stand in guard or by the boy. Một con quỷ nó đứng đó nó canh cái xe. Okay. Với cầu đó. And the other one went looking for something, some food for the boy to eat. Đứa con quỷ kia nó đi kiếm đồ ăn đem về cho đứa con nít. So the other ghost went and looked for food and drinks. Con quỷ kia nó đi kiếm đồ ăn. And he found some on the house, tới cái nhà cái đồ ăn. Not good enough, đồ ăn chưa đủ ngon. Tới chùa Lưu Sơn Tự, ngày thứ ba, ngày thứ nhật mới ăn được ngon. So either you want good food, either you have to Blue Mountain Temple on the weekend or something, then you have very good food. Okay. Now back then, so the ghosts keep looking for houses, going from houses to houses. Nó đi kiếm từ hết nhà tới nhà khác. He could not find anything he liked. So kiếm được gì ngon. And now I'm so hungry. Nghe điều ăn ngon, thay vì đói bụng này. Okay. And he finally went to King Bimbisara's palace. Cuối cùng mới tới cái lâu đài của vua Bimbisara. And he looked at the tray of Bimbisara's dinner. Cái mâm của sắp giòn tới cái đức vua ăn. So the ghost grabbed the tray and ran back. Okay, the ghost very fast, like this. He goes right back. Nó lấy cái khay đồ ăn của đức vua đó,
Nó tức tốc nó trở về lại đưa nó lại con trai ăn. And then the boy had a feast, cái đường ăn rất là ngon lành. And the ghost, being a good ghost, con quỷ nó rất là đàng hoàng. He wrote a message, okay, nó biên lại trên cái khay trên mâm đó. He wrote a message for the king. He said, "This is me, and I got the food for the boy here because he recited the Buddha's name." Nó biên lại nói Đức Vua, nó tôi con quỷ là tôi lấy cái món chay ăn này của nhà vua, tôi xin lỗi, tại vì tôi phải đem đồ ăn này cúng dường cho cái cậu con trai này, tại cậu này còn niệm Phật. Okay. Now, back at the palace, the king could not find his food, so what did he do? He sent people out to look for the tray. Ông vua không có đồ ăn, giận lắm, phải sai tùy tùng đi kiếm cái khay mình ở đâu. And they look all over town, from house to house, until got the cemetery. Kiếm hết nhà nơi nhà khóc, không thấy đâu hết. Tới cái nghĩa địa, thấy cái mâm khay của vua. And it's all finished because not only did the boy eat, the ghost also ate, so the whole tray is empty. Tới cái đó thì mới thấy cái khay đó, khay ăn sạch bát hết. Tại cái cầu đó ăn mà mấy con quỷ nó cũng ăn, tại đồ ăn ngon quá, it's so good, food is so tasty. So the king looked at the message. Ông vua mới thấy cái lời của con quỷ, nó cái khay đó, and he said, "Wow, how interesting!" Lạ nhá sợ. So he immediately got the father, got the son, and all of them went to see the Buddha. Ông vua đó mới búng cổ với ông cha, búng cổ ông con đấy, gặp Đức Phật để hỏi. He came and asked the Buddha. And I said, Vua Honor One, this is so interesting. Cái chuyện nó rất là lạ luôn. Alice, you have to pay attention to this, honey. This is important. It applies to you. I told them, I told the story today for your sake. Okay, nên thì kể chuyện cho, tại vì có một em bé duy nhất ở chùa thôi, nên kể chuyện con nít này cho cô gì nghe. And the king went in front of the Buddha, you know, made obeisance and then stood by the side. Ông vua tới trước mặt Đức Phật, đảnh lễ, xong đứng ra một bên, xong hỏi, so what? Is it the case that when you recite the Buddha's name, that's when you have this kind of protection? Mới hỏi, ông vua mới hỏi, bạch Đức Thế Tôn, có phải vì ngoài có cái đứa bé này vì niệm Phật mà nó được cái sự bảo vệ như vậy, được ủng hộ như vậy? Ngoài ra này, chẳng hạn như mình niệm pháp có được bảo vệ như vậy không? So the king said, besides the Buddha's name, if we are mindful, let's say, of the Dharma, okay, can we also get protection? The audience back there, the mother and the aunt agree, they feel that yes, you can get protection too. Hai cái người sau, ba xí lô cô về sau, người hàng xóm về sau, nghĩ là mình niệm pháp cũng được bảo vệ. What about the rest of you? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Người còn lại nghĩ sao? So the Buddha replied, Đức Phật mới trả lời. He says, not only can you get protection from being mindful of the Buddha. Đức Phật nói, nếu quý vị mà niệm Phật thì sẽ được bảo vệ. Okay? But it's not the only way. All you have to do is be mindful of the Dharma. You can be too. Pháp cũng được nữa. Okay? Be mindful, for example, of any Buddha Dharma. You also get protection. Quý vị không phải chỉ niệm tới bất cứ cái pháp nào, quý vị cũng được bảo vệ. You're not impressed? Oh my God. Kể chuyện xong ai cũng biểu môi, trời, cái gì ghê gớm đâu. She appreciates it. So that's the thing, if you're mindful of the Buddha, in mindful of the Dharma, quý vị mà niệm Phật, niệm pháp, niệm tăng, mindful of the Sangha, you will receive a lot of protection, thì đưa cái sự bảo vệ.
được rất nhiều phước báo, a lot of blessings. Okay, so that's why on Sundays, ngày Chủ nhật, we get together and recite the Buddha's name. Thành Chủ nhật chúng ta tụ họp lại mà niệm Phật. Till we get a lot of protection, ta sẽ được nhiều phước báo, được nhiều cái sự gia hộ. We get a lot of protection and support from the Buddhas and Bodhisattvas as well as the Eightfold Division. Không phải riêng mình được Phật với Bồ Tát gia hộ cho, mà còn được Thiên Long Bát Bộ bảo vệ trên. Okay, so I hope you continue to do that at home as well, at work as well, at school as well. Thành ra cái vì mà nếu có mà lòng tin đó, thì cũng nên niệm Phật ở nhà, niệm Phật ở việc làm, niệm Phật ở sở, niệm Phật ở trường học. Okay, because you get a lot of blessings. Cái sẽ tạo rất là nhiều phước. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? If you have no questions, we will take a 5-10 minute break and then come back and do the lunch ceremony. Nếu quý vị không có thắc mắc gì, chúng ta có thể nghỉ 10 phút rồi trở về lại cung họp. Okay.